đầu hơn. Rồi bắt đầu diễn đi. Niêm. Đưa trận địa đánh nhau đi, loạn xạ đi. Ôi đừng khát vào người tao. Đưa đổ vào người ấy nữa. Đúng rồi, hàng đổ vào nước vào người. Trận nước. Về lấy nước, chạy về lấy nước. Tham môn có nước, về lấy nước đi. Đúng rồi. Nạp phao, nạp phao. Như đây là đang trận địa đánh nhau. Đúng rồi. Từ đá ra kia mới chơi đẹp. Từ đá hất nước ra ngoài bây giờ. Hất nước đã. Lấy nước đã. Đấy. Thằng cái đôi mặt nạ vào. Mẹ lỗi mặt rồi. Rồi anh em ơi. Đổ. Sạch đi. Ra ngoài mới chơi. Rồi ra ngoài nó bắt đâu chứ. Rồi bắt đầu lao vào người nhện, đôi người nhện với đội nó bắt đầu phao vào nhau. 1, 2, 3 nào bắt chung. Chơi rồi. Hắt. Rồi đúng rồi. Đúng rồi. Rồi chạy vào tiếp tục đi. Đưa mặt nạ vào. Rồi lấy đạn tiếp đi. Hả? Không xô đẩy, chơi bằng nước thôi. Chuối cái mặt nạ của cháu. Không vực gì hết. Tầm nhìn lắm. Không tầm nhìn phải chịu. Mình đóng suối mà. Như vậy là hai đội lấn nước xong lại ra lại phá nhau tiếp. Đang chuẩn bị, công tác chuẩn bị. Phải chuẩn bị đã, hai bên. Rồi mặt nạ vào. Chuẩn bị nước đi. Đúng rồi, từ từ đã nào. Rồi trọng tài ra chỉ đạo. Rồi khi nào vào đấy nhá. Rồi hai bên thôi. Chưa bắt đầu rồi. Đúng rồi. Đổ một mặt nữa đó. Kéo ngã. Kéo con dao này, có con dao đi. Cái kéo đi. Nghịch. Lấy nước đã. Kéo không đồ bẩn rồi nghịch. Lấy nước thôi. Ra đây chơi một đoạn nữa thôi là ta nghĩ. Thiếu. Ứ đến người kìa. Rồi bắt nạ, bắt tay. Rồi giám hòa. Bắt tay. Rồi ok. Giám hòa rồi ok. Ôm nhau cái đã. Ôm nhau cái đã. Rồi ôm nhau. Đúng rồi.